Nằm ở viện có mấy đêm mà đã được khuyến mại cho cái combo sụt sùi với cả đời. Đúng là thanh niên hoi. Lại tốn tiền cho hiệu thuốc à. Cái này tôi mua đắt hơn cái bột phế. Bột phế có 26.000 mà thằng này. Nghe bảo là dùng được cho người tiểu đường, trẻ con, phụ nữ có thai, 40k. Chả biết có ngon được bột phế không nữa. Thôi thì ngậm tạm vậy.